Hôm nay như mukbang tổ ong. Trời ơi lâu lắm rồi mới ăn lại cái tổ ong luôn mấy bạn. Nó thơm. Trời ơi, nó bèo mấy bà ơi. Cái sữa nó kiểu như là nó rất là béo luôn á. Mà nó thơm nha. Cái này là màu vàng của nghệ mấy bà. Cái này quá trời mật luôn.